Ngày xưa, có một chú ếch sống một mình dưới giếng, ngày ngày chỉ nhìn thấy một mảnh nhỏ của bầu trời. Chú luôn tự hào rằng thế giới chẳng có gì lớn hơn chiếc giếng của mình. Ta là kẻ thống trị ở đây, không ai có thể vượt qua ta trong giếng này. Một ngày nọ, mưa lớn làm nước tràn ngập giếng, đưa chú ếch ra ngoài. Lần đầu tiên, chú nhìn thấy bầu trời rộng lớn, cỏ cây và núi non bao la. Cái gì đây? Sao bầu trời lại rộng lớn đến vậy? Cỏ cây, núi non, quá nhiều thứ mà mình chưa từng thấy. Chú nhận ra mình thật nhỏ bé và rằng thế giới ngoài kia còn nhiều điều chưa biết. Nếu không ra ngoài, mình sẽ chẳng bao giờ hiểu được mình nhỏ bé như thế nào. Câu chuyện nhắc nhở chúng ta đừng tự mãn với những gì mình biết. Hãy luôn khám phá và học hỏi. Truyện ngụ ngôn Việt Nam là một trong những chuyện rất là hay. Khi mà chúng ta lớn lên thì ai trong chúng ta ít nhất cũng đã được nghe một câu chuyện ngụ ngôn. Đây là những câu chuyện ngắn nhưng mà có tính giáo dục cao. Ví dụ như là những câu chuyện về ngụ ngôn, chúng ta có thể nói câu chuyện bó đũa nè, thầy bói xem voi, hoặc là chuyện rùa và thỏ, ếch ngồi đáy giếng. Thì đây là những câu chuyện ngụ ngôn rất là nổi tiếng ở Việt Nam, và chúng ta đều có thể sử dụng để chúng ta kể chuyện, truyền tải những bài học thông qua cái câu chuyện đó cho các bé anh chị. Thì trong video hôm nay Tuấn sẽ hướng dẫn cho anh chị cách để chúng ta làm những cái video hoạt hình truyện ngụ ngôn như thế này hoàn toàn bằng AI. Chúng ta sẽ dùng 100% AI để chúng ta có thể làm những câu chuyện ngụ ngôn như thế này. Anh chị có thể áp dụng nó vào việc giáo dục cho các bé, hoặc là anh chị cũng có thể áp dụng nó vào việc giảng dạy ở các trường. Chúng ta có thể sử dụng nó để xây kênh, để làm những cái câu chuyện ngụ ngôn, chúng ta xây kênh chẳng hạn. Rất là nhiều ý tưởng để chúng ta có thể làm anh chị. Trong video hôm nay Tuấn sẽ hướng dẫn anh chị từ A tới Z các công cụ để chúng ta có thể làm một cái câu chuyện ngụ ngôn rất là hoàn chỉnh như thế này ha. Ok, không dài dòng nữa, chúng ta sẽ bắt đầu ngay bây giờ. Đầu tiên để mà anh chị làm được câu chuyện ngụ ngôn hoặc là bất kỳ một cái câu chuyện nào khác thì chúng ta sẽ làm một kịch bản trước. Đương nhiên chuyện ngụ ngôn nó đã có kịch bản sẵn rồi. Nếu anh chị cần, anh chị có thể copy vào ChatGPT 4o để nó có thể ra cho chúng ta kịch bản luôn. Còn nếu không thì anh chị cứ yêu cầu ChatGPT 4o là tạo một kịch bản ngụ ngôn. Ví dụ như đây mình sẽ tạo kịch bản ngụ ngôn là ếch ngồi đáy giếng chẳng hạn. Thì ở đây nó sẽ ra một cái câu chuyện ngụ ngôn như thế này. Thì câu chuyện này là ai cũng biết rồi, nên ở đây mình sẽ không có đọc lại kịch bản nữa ha. Sau khi mà mình yêu cầu phần kịch bản xong thì bây giờ mình sẽ yêu cầu về các mô tả về nhân vật. Thì trong câu chuyện ếch ngồi đáy giếng này nhân vật chính của chúng ta là con ếch đúng không? Thì ở đây mình sẽ yêu cầu ChatGPT là cái nhân vật chính này nè, mình cần các đặc điểm như là tuổi, giới tính, màu da, màu lông gì đấy, hình dáng của con vật, nét mặt, cũng như là những cái gì liên quan để nhận diện được cái con vật đó. Thì cái bước này để chúng ta có thể hình dung được con vật đó như thế nào. Nếu như ChatGPT đưa ra cho chúng ta hợp lý, chúng ta sẽ sử dụng, còn nếu không chúng ta sẽ điều chỉnh anh chị. Và chúng ta sẽ sử dụng hình ảnh của con vật này làm con vật gốc, và chúng ta sẽ làm tất cả các cảnh còn lại cho cái video này. Thì đây nó đã cho chúng ta một cái nhân vật chính, đó là chú ếch và sống trong đáy giếng ha, khoảng 3 tuổi, màu xanh lá cây đậm nè, có da trơn. Đây là một cái thân hình hơi tròn trĩnh, mập mạp một tí ha. Đấy, đó là những cái phần mà về hình dáng của chú ếch ha. Còn cái phần gương mặt thì nó sẽ miêu tả một chút để mà tạo ra cho cái chú ếch này cái vẻ là tự tin ha, kiêu hãnh ha. Bởi vì chú ếch sống trong đáy giếng mà, chú ếch coi trời chỉ bằng một cái miệng giếng thôi. Đấy, ở đây nó đã miêu tả cho chúng ta khá là chi tiết về nhân vật chính này. Thì sau đó bước tiếp theo mình sẽ cần các hình ảnh ở trong cái kịch bản này. Nếu như trong video trước mình hướng dẫn cho anh chị cách tạo video hoạt hình kể chuyện trong Hailuo Minimax bằng văn bản thì trong video này mình sẽ hướng dẫn cho anh chị cách để chúng ta có thể tạo được video trong Minimax này bằng hình ảnh anh chị, và chúng ta cũng sẽ cố định cái nhân vật này lại. Thì sau khi mà mình yêu cầu bóc tách cái hình ảnh này ra thì nó sẽ ra một số cái cảnh như thế này. Cảnh 1 là chú ếch đang ngồi ở dưới đáy giếng nè, đó xung quanh đó là có rêu đá phủ rong rêu ha. Cảnh 2 thì chú ếch nhìn lên trên miệng giếng và chú ếch tự hào ha, tưởng tượng bầu trời nó chỉ là bằng cái miệng giếng thôi. Cảnh 3 là chú ếch khoe khoang nói chuyện với các côn trùng nhỏ ở trong giếng khoe khoang kiểu như kiêu ngạo mình là nhất ha, mình là vua ở cái xứ này chẳng hạn. Rồi cảnh thứ tư là mưa tràn vào giếng, sau đó nước ngập lên miệng giếng và chú ếch thoát ra ngoài ha. Thì khi mà chú ếch thoát ra ngoài nó sẽ có cái cảnh thứ 5 là ngỡ ngàng, nhìn bên ngoài sao mà nó rộng lớn như vậy. Còn cái cảnh thứ 6 thì ếch nhận ra cái sự nhỏ bé của mình, và sau đó thì đến cảnh cuối cùng là chú ếch sống khiêm nhường ở bên ngoài cái miệng giếng ha. Đấy là cái kịch bản và các cảnh quay cho cái video này chúng ta đã có.
Sau khi mà chúng ta đã có những cái cảnh quay rất là chi tiết này rồi á, thì anh chị sẽ dùng một câu prompt như thế này. Ví dụ như mô tả cái hình ảnh trong cái phân cảnh video này. Khi nào mà có chú S á, thì chúng ta sẽ cần mô tả chi tiết cái chú S này vào các prompt. Mục đích chúng ta yêu cầu ChatGPT viết như vậy á, là để chúng ta có thể có một cái đoạn prompt liên tục, và các đoạn prompt ở trong đây á, các phần mô tả chú S á, nó luôn luôn xuất hiện trong các đoạn prompt anh chị, để chúng ta có thể cố định nhân vật lại. Đây cũng là một trong những cái mẹo mà khi anh chị sử dụng trong Hailuo Minimax để chúng ta có thể sử dụng ha. Ở đây mình sẽ làm theo dạng là hoạt hình cartoon style ha. Mình sẽ để vô cái phần prompt này, và anh chị sẽ thấy ha, ở đây nó sẽ cho mình tổng cộng là 7 cái prompt tiếng Anh, và anh chị sẽ thấy là ở đây là những cái prompt đã mô tả rất là chi tiết về từng cái hình cảnh anh chị. Nên khi mà anh chị sử dụng AI á, việc mà biết tiếng Anh hay không á, nó không quan trọng nha anh chị. Quan trọng nhất là cái tư duy anh chị sử dụng công cụ AI như thế nào. Anh chị có thể thấy á, từ đầu tới cuối khi mà mình sử dụng ở trong đây á, mình hoàn toàn không có viết một từ tiếng Anh nào hết, mà mình yêu cầu ChatGPT và ChatGPT sẽ viết cho chúng ta ha. Nên việc sử dụng AI á, quan trọng nhất là phần tư duy nha anh chị, chứ đừng có bị bó buộc vào việc là anh chị phải biết tiếng Anh nhiều, anh chị phải biết tiếng Anh giỏi thì chúng ta mới sử dụng được ha. Sau khi mà mình đã có 7 cái prompt này rồi á, thì ở đây mình sẽ bắt đầu thêm một phần nữa là phần dẫn chuyện. Bởi vì nó sẽ có cái lời thoại người dẫn chuyện á, kiểu như là một cái kiểu kể chuyện mà. Chuyện ngụ ngôn thì nó phải có cách kể chuyện. Và ở đây nó sẽ đưa cho mình cái lời dẫn chuyện như thế này, cũng như là lời của chú S như thế này ha. Bắt đầu bằng ngày xưa chẳng hạn, ở trong một cái giếng nhỏ hẹp á, có chú S sống đấy, thì đó là cái người dẫn chuyện. Và cái lời của người thứ hai á, đó là lời của chú S. Ví dụ như chú S nhìn là bầu trời này rộng lớn, cả thế giới này chắc chỉ bằng cái giếng này thôi, kiểu như thế. Đấy, rồi sau đó nó sẽ có những cái cảnh tiếp theo, và mỗi cái cảnh đó, nó sẽ đều có lời cái dẫn chuyện hoặc là lời nói của chú S ha. Sau khi mà chúng ta đã có những cái phần mà lời dẫn chuyện rồi á, thì anh chị sẽ dùng một cái công cụ để chúng ta có thể chuyển văn bản này thành giọng nói. Chúng ta sẽ chuyển những cái lời dẫn chuyện này thành một cái giọng nói, hoặc là những cái lời của chú S này thành một giọng nói khác. Khi mà lời dẫn chuyện nó có thể thay đổi thì nó sẽ nghe thú vị hơn anh chị. Thì anh chị có thể sử dụng rất là nhiều công cụ để mà chúng ta có thể chuyển văn bản thành giọng nói. Ví dụ như TTS OpenAI hoặc là Eleven Labs, hoặc là rất là nhiều công cụ khác ha. Ở trong đây mình sẽ sử dụng chính ở trong ChatGPT 4o để mình chuyển văn bản thành giọng nói luôn. Thì cái cách chuyển như thế nào anh chị xem lại cái video ở trước ha. Mình có một video mình nói về cái việc mà tạo sách nói ở trong AI á. Thì trong đó mình có hướng dẫn rất là chi tiết. Ở trong ChatGPT 4o chúng ta sẽ sử dụng giọng nói như thế nào để chúng ta làm những video chúng ta. Cách đơn giản nhất á, bây giờ chúng ta sẽ cần những cái lời nói như thế nào. Ví dụ như ở đây có nhiều dẫn chuyện nè, và của lời của chú S nè. Anh chị có thể bóc tách ra, hoặc là anh chị copy lại như vậy cũng được. Và anh chị chỉ cần yêu cầu ChatGPT là viết giống y chang 100% được rồi. Thì ChatGPT nó sẽ viết lại cho chúng ta. Mục đích chúng ta yêu cầu ChatGPT viết 100% để làm gì? Bởi vì khi mà chúng ta gõ như thế này á, thì ChatGPT nó sẽ không có đọc được, mà cái câu trả lời của ChatGPT thì nó mới đọc được. Thì chúng ta yêu cầu nó viết như thế nào á, thì nó sẽ viết lại giống như vậy. Và chúng ta chỉ cần nhấp vào cái phần mà read louder này anh chị, và anh chị sẽ có thể ghi âm hoặc là tải giọng nói đó về. Rất đơn giản thôi. Anh chị xem lại cái video mà về sách nói ha, chúng ta tạo ra được những cái âm thanh và chúng ta có thể sử dụng ngay trực tiếp trong ChatGPT 4o này luôn. Nếu mà đánh giá giọng nói trong ChatGPT 4o này mình thấy khá là hay anh chị. Giọng đọc của nó khá là truyền cảm, và nó cũng có nhấn nhá theo những cái câu chữ và những cái dấu câu của chúng ta. Thì chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng ha. Sau khi mà chúng ta đã có những cái phần phụ này rồi, thì bước quan trọng nhất bây giờ là chúng ta sẽ tạo hình ảnh. Bây giờ chúng ta sẽ tạo những hình ảnh dựa trên những cái prompt này. Ở đây chúng ta sẽ có 7 prompt. Thì anh chị hoàn toàn có thể tạo ở trong bất kỳ một công cụ AI chuyển văn bản thành hình ảnh nào đấy, thì chúng ta đều có thể sử dụng được. Ví dụ Leonardo AI, hoặc là Copilot, hoặc là ngay chính ở trong ChatGPT 4o này luôn. Còn mình thì mình sẽ thích sử dụng ở trong Midjourney, thì mình sẽ copy qua Midjourney, mình sẽ tạo hình ảnh anh chị. Ở đây mình chỉ cần copy nội dung này vào, và mình sẽ vào trong công cụ là Midjourney anh chị. Anh chị chỉ cần pass cái phần prompt này vào đây. Và ở đây chúng ta sẽ tùy chỉnh lại một số kích thước chẳng hạn. Ví dụ như mình sẽ cần 16:9 chẳng hạn, hoặc là một số style, hoặc là version gì đấy. Anh chị có thể tùy chỉnh ha. Sau khi tùy chỉnh xong thì anh chị chỉ cần enter, và nó bắt đầu nó sẽ tạo lệnh cho mình ha. Thì đây là một số lệnh và một số hình mình đã tạo trong Midjourney đây, anh chị có thể thấy ha. Đây, một số hình ha. Chỉ cần copy lần lượt qua bên Midjourney thôi thì nó đã tạo ra chúng ta rất là dễ dàng thôi anh chị, không có gì khó hết ha. Midjourney là một phần mềm mà khá là hay để chúng ta có thể chuyển văn bản thành hình ảnh
tạo hình ảnh cũng khá là đẹp và tạo hình ảnh cũng khá là ưng ý. Tuy nhiên á, nó có một cái nhược điểm đó là không có miễn phí nha anh chị. Khi mà sử dụng ở trong Midjourney á, thì chỉ có gói trả phí thôi nha, nên đây cũng là một cái nhược điểm. Tuy nhiên anh chị cần phải đánh đổi ha, bởi vì tạo hình ảnh đẹp thì AI nào mình tạo ra chất lượng tốt á, thường họ chỉ cho cái bản miễn phí rất là ít, hoặc là thậm chí không cho anh chị cái bản miễn phí luôn. Khi mà chúng ta sử dụng á, thì chúng ta hoàn toàn có thể cân nhắc để mà nâng cấp được cái tài khoản VIP anh chị. Ok ha, sau khi mà có những hình ảnh này rồi thì chúng ta chỉ cần download những hình ảnh này về. Chúng ta chạy tất cả các room này rồi, chúng ta có những hình ảnh rồi thì chúng ta chỉ cần download hình ảnh này về. Hình ảnh nào ưng ý anh chị chỉ cần download về ha. Và chúng ta sẽ bắt đầu qua công cụ Hilo Minimax AI để chúng ta có thể chuyển những cái hình ảnh này trở thành những video ha anh chị. Anh chị chỉ cần vào Hilo AI ha, và chúng ta sẽ đăng nhập một tài khoản Google của chúng ta thôi, rất đơn giản thôi. Hiện tại nó đang cho chúng ta miễn phí mà. Tuy nhiên cái tài khoản miễn phí trong đây á, thì tạo sẽ khá lâu anh chị. Nếu mà anh chị cần, anh chị có thể nâng cấp lên những cái gói tài khoản ha, thì chúng ta sẽ tạo nhanh hơn. Còn nếu tài khoản miễn phí chúng ta bắt buộc phải chờ anh chị. Cách tạo trong đây thì cũng rất là đơn giản thôi. Ở trong video trước mình đã hướng dẫn anh chị tạo từ văn bản sang video ở trong Hilo Minimax. Anh chị hoàn toàn có thể copy những phần room này vào đây và chúng ta tạo trực tiếp ở trong Hilo Minimax luôn. Tuy nhiên trong video này mình sẽ không hướng dẫn anh chị cách tạo từ văn bản sang video như thế này, mà mình sẽ hướng dẫn anh chị cách tạo từ hình ảnh sang video. Thì bây giờ chúng ta chỉ cần copy phần room này, chúng ta pass vào Hilo Minimax anh chị. Sau đó ở đây anh chị sẽ thấy một cái icon có hình ảnh ha. Chúng ta chỉ cần kéo cái hình ảnh của chúng ta vào. Đây, chúng ta chỉ cần kéo hình ảnh bên ngoài vào và nó sẽ dựa trên hình ảnh này và dựa trên cái câu room này nó tạo cho chúng ta những chuyển động ha. Đấy, chúng ta chỉ cần bấm vào generate thôi anh chị, thì nó sẽ tạo ra cho chúng ta. Khá đơn giản thôi, không có gì khó hết. Chúng ta cứ làm lần lượt như vậy cho đến khi nào mà chúng ta có đầy đủ những cái hình ảnh thôi. Ở trong Hilo Minimax này khi mà anh chị sử dụng cái bản miễn phí thì một ngày chúng ta sẽ có khoảng 100 credit. Anh chị sẽ thấy ở đây ha, nó cộng một ngày cho mình là 100 credit. Và khi mà mình tạo một video như thế này sẽ tốn 30 credit. Như vậy trong một ngày mình sẽ tạo được 3 video. Nếu như anh chị muốn sử dụng nhiều hơn thì có hai cách. Một là chúng ta có thể log out tài khoản này ra và chúng ta đăng nhập vào một tài khoản khác nếu mà chúng ta có sử dụng có miễn phí. Còn thứ hai là chúng ta nâng cấp lên anh chị. Nâng cấp lên thì chúng ta có thể sử dụng bao nhiêu cũng được, tùy thuộc vào lượng credit chúng ta có thôi. Thì để nâng cấp cũng rất là đơn giản anh chị. Anh chị chỉ cần nhấp vào nút subscribe for more credit ha. Ở đây nó sẽ có một số gói chúng ta chọn. Ví dụ như cái gói chuẩn nè, là theo tháng thì nó khoảng 10 đô một tháng. Anh chị có 1.000 credit một tháng nè. Và chúng ta sẽ tạo nhanh hơn. Chúng ta tạo một lúc được 5 câu lệnh và chúng ta sẽ có thể sử dụng không có watermark anh chị. Đây là một điều rất là quan trọng khi mà chúng ta sử dụng thương mại nhé. Bởi vì có watermark thì đa phần các công cụ AI sẽ không cho anh chị sử dụng để mà làm thương mại đâu. Còn nếu như chúng ta muốn mua theo gói 5 thì đương nhiên nó sẽ rẻ hơn, nó sẽ giảm cho anh chị khá là nhiều đó. Còn nếu mà chúng ta muốn mua theo kiểu là mua bao nhiêu sử dụng bao nhiêu thì chúng ta sẽ vào phần purchase credit nè, anh chị sẽ thấy ha. Ở đây nó đang giảm giá cho chúng ta. Với 5 đô thì chúng ta sẽ có 500 credit. Nếu như bình thường thì 5 đô chúng ta chỉ mua được 350 credit thôi. Nhưng mà bây giờ chúng ta 5 đô chúng ta mua được 500 credit. Tức là 5 đô này chúng ta có thể làm được khoảng 15-16 video gì đấy. Bởi vì một video chúng ta mất 30 credit anh chị. Thì anh chị cứ cân nhắc ha, chia ra cái chi phí như thế nào. Nếu chúng ta thấy hợp lý, chúng ta đầu tư, chúng ta sử dụng. Đối với mình mình quan điểm rất là đơn giản như thế này, là các công cụ AI nó chỉ phục vụ chúng ta thôi. Việc chúng ta là chúng ta sử dụng công cụ AI này, nếu chúng ta có thể kiếm được tiền từ nó, chúng ta có thể make money từ nó, thì anh chị hoàn toàn có thể đầu tư vào đây ha. Vì nó chỉ là cái phần chi phí thôi. Chứ nếu mà chúng ta làm một cái video và chúng ta cần rất là nhiều thời gian, ví dụ như ở đây mình đang tạo một cái video mà lúc nãy mình đang nói với anh chị thì mình đợi khoảng 1.000-2.000 người gì đấy, sau đó mình mới tạo được một cái video. Thì một video như thế này chúng ta có thể đợi khoảng 15 phút. Thì anh chị nghĩ đi, nếu như trong một ngày chúng ta chỉ tạo được 3 video cho một tài khoản và một video chúng ta đợi 15 phút thì anh chị có đủ thời gian hoặc là chúng ta có đủ kiên nhẫn để chúng ta làm một video hay không? Thì đó là tùy chúng ta ha, chúng ta có thể đánh đổi ha. Nếu như chúng ta có thời gian, chúng ta chấp nhận chờ, chúng ta kiên nhẫn, chúng ta có thể đợi được anh chị hoàn toàn có thể sử dụng bản miễn phí. Tuy nhiên nếu chúng ta muốn làm nhanh hơn, chúng ta muốn làm nhiều hơn, chúng ta muốn không có watermark, chúng ta muốn tạo một loạt khá là nhiều video để sử dụng mục đích thương mại thì anh chị hãy nâng cấp lên ha. Mình thì mình không có được trả phí để mà quảng cáo cho các công cụ AI này đâu nha anh chị. Các công cụ AI này hoàn toàn không có trả bất kỳ một cái phí nào cho mình hết nha. Nhưng mà đó là cái việc khi mà mình sử dụng và cái kinh nghiệm của mình khi mà mình sử dụng như thế nào mình chia sẻ lại cho anh chị để anh chị hiểu được ha.
Sau khi mà chúng ta tạo rồi á, thì đây là những video mà mình tạo từ ngày hôm qua rồi. Thì mình đã có những cái video như thế này, anh chị sẽ thấy ha. Để mà tạo được 10 video như thế này á, mình cũng đợi khá lâu anh chị. Cứ tạo một lần 3 video, sau đó mình có thể làm công việc gì đấy, sau đó mình lại tiếp tục mình vào mình tạo một vài video nữa ha. Thì đây mình đã có một số video như thế này. Đây anh chị có thể thấy ha, video như thế này, chú ếch ngồi ở dưới giếng ha, và chú ếch có những cái hành động kiểu như nói chuyện chẳng hạn, cũng khá là thú vị anh chị. Bởi vì ở trong Hailuo này nó tạo ra những cái động vật nói chuyện cũng khá là đẹp ha. Mình sử dụng một số công cụ AI á, thì hiện tại mình thấy Hailuo Minimax này á, nó có thể tạo ra cái động vật nói chuyện tốt nhất. Còn ví dụ như Runway hoặc là Curling AI hoặc là Luma AI thì cái khẩu hình của con động vật á, nó không có hay lắm, nó không đẹp lắm. Ở trong Hailuo này thì nó lại khá là đẹp hết anh chị. Đấy là một số hình ảnh chúng ta sử dụng ha. Sau khi mà có tất cả hình ảnh rồi, có phần audio chúng ta đã tạo ở trong phần ChatGPT 4o rồi, thì bây giờ chúng ta làm một việc hết sức đơn giản thôi, là mở CapCut lên và chúng ta sẽ bắt đầu kết hợp lại ha. Ví dụ như anh chị thấy ha, cái track này nè là cái track mà mình làm về hình ảnh ở trong Hailuo Minimax nè. Chúng ta đã có những video rồi và chúng ta bắt đầu chuyển qua đây rồi ha. Còn cái track dưới này á, là cái track âm thanh, chúng ta đã chuyển ở trong ChatGPT 4o và mình copy vào đây ha. Có thể cắt ghép những cái đoạn nào chú ếch nói chuyện, hoặc là cắt ghép những cái đoạn nào mà người dẫn chuyện á, anh chị có thể linh hoạt kết hợp với nhau để cho cái video chúng ta nó sống động hơn. Còn phần ở trên đây thì cũng rất là đơn giản thôi, là phần lời thoại thôi. Khi mà chú ếch đọc tới đâu thì nó sẽ hiện lời thoại đó. Phần này thì rất đơn giản thôi, chỉ cần một cái tính năng là auto caption ở trong CapCut là anh chị đã xử lý được rồi. Chỉ cần chúng ta bấm vào phần caption nè, anh chị chọn đây ví dụ tiếng Việt, tiếng Anh gì đấy, và chúng ta chỉ bấm generate. Chúng ta chỉ cần bấm generate thì nó ra kết quả thôi anh chị. Như vậy á, thời gian thực tế mà khi mà chúng ta làm cái video như thế này á, thời gian lâu nhất là chúng ta làm ở cái phần video. Anh chị có thể thấy ha, ở phần kịch bản á, chúng ta làm rất nhanh. Phần chuyển những cái phần hình ảnh này chúng ta làm rất nhanh. Và những cái phần mà chúng ta chuyển những lời thoại này cũng rất là nhanh. Hình ảnh mà chúng ta tạo ở trong Midjourney á, nó cũng khá là nhanh. Còn nếu mà chị sử dụng Copilot hoặc là một số công cụ AI khác á, thì nó cũng nhanh tương tự vậy thôi. Thời gian lâu nhất chúng ta làm á, là biến những cái hình ảnh thành video. Thì dù là anh chị sử dụng bất kỳ công cụ AI nào, Curling AI hoặc là Runway hoặc là Luma AI hoặc là Picaloud hoặc là Hailuo Minimax nè, dùng bản miễn phí chắc chắn sẽ đợi rất lâu. Còn dùng bản trả phí thì sẽ nhanh hơn rất nhiều ha. Nên chúng ta cân nhắc nha. Đó là cách để chúng ta có thể làm video hoạt hình ngụ ngôn bằng AI 100%. Chúng ta có thể sử dụng để chúng ta giáo dục cho các bé, sử dụng cho các trung tâm để chúng ta giảng dạy, hoặc là đơn giản nhất là anh chị có thể sử dụng để xây kênh anh chị, làm những kênh để mà chúng ta có thể giảng dạy được. Và đây là một video rất là hay và anh chị ngần ngại gì mà không cho mình một like, một subscribe để ủng hộ mình nhé. Rất là cảm ơn anh chị. Và nếu như anh chị muốn học sâu hơn về AI, chúng ta muốn tìm hiểu về AI từ đầu, chúng ta muốn học để mà áp dụng vào công việc thực tế, chúng ta muốn học để áp dụng vào các mảng công việc ở trong công ty á, thì anh chị hoàn toàn có thể tham khảo khóa e-learning của mình ở dưới phần comment nha. Trong khóa e-learning này thì mình chia sẻ rất là kỹ từ tư duy về AI, từ cách chúng ta sử dụng AI như thế nào cho các tác vụ cụ thể như thế nào. Trong khóa e-learning này mình chia sẻ rất cụ thể anh chị. Trong khóa e-learning này á, khi mà các học viên của mình á làm những cái case study thực tế ở trong công việc á, nếu như gặp những thắc mắc nào thì mình sẽ hỗ trợ cho anh chị ha. Bởi vì đây là một khóa mình đầu tư dài hạn và mình luôn đồng hành với các học viên của mình. Ok ha anh chị, rất là hy vọng chúng ta sẽ gặp lại trong khóa e-learning From Zero to Hero của Tuấn, và chúng ta cũng sẽ gặp lại trong các video lần sau trên channel Nghề Công Sở. Bye bye anh chị, chúc cho anh chị tạo ra những thành phẩm, những video thật là hữu ích anh chị.